Hello anh em, mình là Vinh và sau đây mình sẽ giới thiệu nhanh cho anh em cái máy khoan của Bosch con GSB13RE. Đây là dòng Heavy Duty được bảo hành 1 năm của Bosch. Chỉ có dòng Heavy Duty có cái mã này là anh em sẽ thấy cái màu đỏ đỏ này nè là được bảo hành 1 năm. Con GSB13RE này là một trong những cái máy được ưa chuộng nhất trên thị trường. Tại vì anh em nếu mà tin dùng cái thương hiệu của Bosch thì đa số sẽ chọn cái máy này vì thiết kế rất là đẹp và cũng như vì cái chế độ bảo hành của nó. Con này thì có những cái thông số như sau. Cái này công suất của nó là 650W và đầu kẹt là 13 ly. Một lý do quan trọng nữa để khiến cho mọi người chọn cái máy này vì cái máy này được sản xuất tại Malaysia. Anh em thấy cái kết cấu thiết kế của nó hoàn toàn khác hẳn những dòng máy sản xuất tại Trung Quốc thì nó sẽ rẻ tiền hơn. Đương nhiên cái phân khúc này dành cho professional là những người dùng chuyên nghiệp, những anh em thợ thầy chuyên nghiệp thì sẽ sử dụng cái máy này. Cái máy này nó chỉ như thế này thôi nha em, nó sẽ có một dòng nữa là nó đựng trong một cái hộp với đầy đủ phụ kiện thì cái dòng đó giá nó sẽ khác. Còn dòng này được thiết kế để chỉ bán cái máy thôi. Nên anh em nào có nhu cầu chỉ mua cái máy thôi thì đây là một lựa chọn phù hợp vì giá nó sẽ rẻ hơn.